Giao tranh ác liệt tại chiến trường Đông Âu. Trung tướng Ukraine thông báo Nga mất quân với tốc độ không tưởng trong vòng 24 giờ. Bất ngờ khi tìm hiểu vũ khí của Moscow, thiết bị nước ngoài có trên tên lửa Nga chủ yếu được sản xuất từ Mỹ. Xung quanh chuyến công du của Ngoại trưởng Hoa Kỳ đến Bắc Kinh, ông Blinken tuyên bố Mỹ-Trung ổn định mối quan hệ. Trung Quốc khẳng định cam kết không gửi vũ khí cho Nga. Trong khi đó, tại Trung Đông, khu vực bờ Tây rung chuyển với cuộc đột kích của Israel vào thành phố Jenin. Yemen và Ả Rập Saudi khôi phục tuyến hàng không sau 7 năm đóng băng. Và những thông tin đáng chú ý khác trên thị trường tài chính. Mời quý vị cùng theo dõi với chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đang đến với chương trình Thời sự quốc tế hôm nay và sau đây là những thông tin chi tiết. Liên quan đến tình hình chiến sự khu vực Đông Âu, một quan chức quân đội Ukraine cho biết Nga đã mất hơn 4 đại đội trong vòng 24 giờ khi đối phó với các cuộc phản công của lực lượng Kiev. Tạp chí Newsweek ngày 19 tháng 6 đưa tin. Theo bài viết đăng tải trên kênh Telegram của Trung tướng Oleksandr Tarnovsky, chỉ huy quân đội Ukraine ở khu vực phía nam Taria, mỗi ngày đều là thảm họa đối với người Nga. Các binh sĩ của Ukraine đang chiến đấu hết sức hiệu quả. Ở hướng Tavria, các đơn vị tên lửa và pháo binh của Ukraine đã thực hiện 1.829 nhiệm vụ khai hỏa một ngày. Trong ngày cuối cùng, số binh sĩ thương vong của đối phương lên tới hơn 4 đại đội. Ngoài ra, Ukraine đã phá hủy 12 địa điểm lưu trữ đạn dược và làm hư hại 77 thiết bị quân sự của Nga, gồm có một máy bay trực thăng K-52, 24 xe tăng, 5 xe thiết giáp và nhiều khí tài hạng nặng khác. Trung tướng Tarnovsky cho biết thêm, vào sáng ngày 19 tháng 6, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Ukraine Hanna Malia cho biết Ukraine đã chiếm lại 8 khu định cư. Trong 2 tuần qua, Ukraine đã tiến được 7 km về phía nam và chiếm lại 113 km vuông lãnh thổ. Newsweek chưa thể xác minh về những thông tin nói trên. Trong khi đó, báo cáo ngày 18 tháng 6 của Bộ Quốc phòng Anh cho rằng cả Nga và Ukraine đều chịu tổn thất đáng kể sau khi cuộc phản công của Kiev bắt đầu. Trong những ngày gần đây, giao tranh ác liệt vẫn tiếp diễn với cuộc giao tranh dữ dội nhất tập trung ở Zaporizhia Oblast, phía tây Donetsk Oblast và xung quanh Bakhmut. Ở phía nam, Nga phòng thủ tương đối hiệu quả, nhưng cả hai bên đều chịu thương vong cao. Trong đó, tổn thất của Nga có thể là cao nhất sau khi đỉnh điểm trận chiến giành Bakhmut kết thúc vào tháng 3, báo cáo nêu rõ. Theo trang tin globalsecurity.org, một đại đội của Nga thường có quân số từ 30 đến 150, tùy theo binh chủng. Bộ Quốc phòng Nga hiện vẫn chưa bình luận về những thông tin nói trên. Liên quan đến các khí tài Nga đang sử dụng trên chiến trường, theo tài liệu từ một nhóm chuyên gia nghiên cứu về các lệnh trừng phạt đối với Moscow, 81% thiết bị có nguồn gốc nước ngoài được tìm thấy trong tên lửa của Nga do Mỹ sản xuất. Trang tin Kiev Independent ngày 19 tháng 6 cho hay, theo tài liệu của nhóm chuyên gia The McFall, thiết bị có nguồn gốc từ Mỹ chiếm phần lớn danh sách, sau đó là các thiết bị của Thụy Sĩ, Đức và Nhật Bản. Theo tài liệu này, tên lửa hành trình KH-101 chứa ít nhất 53 thành phần có nguồn gốc nước ngoài, chẳng hạn như vi mạch và chip. Các bộ phận này có nguồn gốc từ các công ty của Hoa Kỳ như Intel, Texas Instruments hay Cypress Semiconductor. Thiết bị của công ty ST Microelectronics của Thụy Sĩ cũng được tìm thấy trong tên lửa hành trình KH-101. Các loại tên lửa khác của Nga như Kinzhal và Kaplir cũng chứa trên 45 linh kiện điện tử có nguồn gốc từ nước ngoài. Được biết, thời gian vừa qua, Nga đã tăng cường các đợt không kích bằng tên lửa nhắm vào lãnh thổ Ukraine. Trong đợt tấn công gần đây, Nga đã dùng 14 tên lửa hành trình tấn công nhiều mục tiêu tại thành phố Kryvyi, quê hương của Tổng thống Zelensky. Cũng liên quan đến vấn đề khí tài của Nga, trong buổi họp báo sau chuyến công du đến Bắc Kinh, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken tuyên bố Trung Quốc tái khẳng định cam kết không gửi vũ khí cho Nga tham chiến ở Ukraine. Trang tin Kiev Independent ngày 19 tháng 6 cho hay. Cụ thể, trong ngày thứ Hai đến thăm Trung Quốc, Ngoại trưởng Blinken đã có cuộc hội đàm với Chủ tịch Tập Cận Bình. Phát biểu sau cuộc họp, ông Tập cho biết hai bên có những tiến bộ và đạt được một số thỏa thuận cụ thể. Theo Ngoại trưởng Blinken,
Mặc dù Trung Quốc đảm bảo sẽ không cung cấp vũ khí sát thương cho Nga, nhưng vẫn có những lo ngại về hành động của các công ty tư nhân Trung Quốc. Ngoại trưởng Mỹ cho biết, điều mà chúng tôi lo ngại là các công ty Trung Quốc khi những công ty này có thể đang cung cấp công nghệ mà Nga có thể sử dụng để tham chiến tại Ukraine. Chúng tôi đã yêu cầu chính quyền Bắc Kinh hết sức cảnh giác với vấn đề này. Được biết, vào tháng 2 năm nay, Ngoại trưởng Antony Blinken từng tuyên bố Washington lo ngại rằng Bắc Kinh đang xem xét cung cấp vũ khí cho Moscow. Vào ngày 4 tháng 2, tờ Wall Street Journal đưa tin Trung Quốc đã cung cấp cho quân đội Nga các thiết bị quân sự bất chấp các lệnh trừng phạt hiện hành. Hồ sơ hải quan cho thấy các công ty nhà nước Trung Quốc đã chuyển cho Moscow thiết bị định vị, công nghệ gây nhiễu và các bộ phận của máy bay chiến đấu. Giám đốc CIA Bill Burns cũng tuyên bố Trung Quốc đang xem xét cung cấp vũ khí cho Nga, bao gồm cả vũ khí sát thương. Vào tháng 4 vừa qua, Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Tần Cương lên tiếng phủ nhận việc Bắc Kinh bán vũ khí cho bất kỳ bên nào tham chiến trong xung đột giữa Nga và Ukraine. Cũng trong chuyến công du của Ngoại trưởng Antony Blinken, Trung Quốc và Mỹ đã đồng ý cố gắng ổn định tư thế đối đầu gay gắt, tránh dẫn đến xung đột. Tuy nhiên, hai nước không công bố bất kỳ bước đột phá nào. Reuters cho biết, ông Blinken là Ngoại trưởng Mỹ đầu tiên gặp lãnh đạo Trung Quốc Tập Cận Bình kể từ năm 2018. Phát biểu trước báo giới, Ngoại trưởng Mỹ tiết lộ, trong mỗi cuộc họp, tôi đã nhấn mạnh duy trì liên lạc cấp cao là cách tốt nhất để quản lý khác biệt một cách có trách nhiệm và đảm bảo rằng cạnh tranh không dẫn đến xung đột. Các đối tác Trung Quốc cũng nêu quan điểm tương tự. Chúng tôi đồng ý về sự cần thiết phải ổn định quan hệ hai nước. Ông Blinken cũng nói rằng Mỹ sẽ thúc đẩy tầm nhìn tương lai về một thế giới tự do, cởi mở, ổn định và thịnh vượng với những quốc gia duy trì và cập nhật trật tự quốc tế dựa trên luật lệ, nền tảng đã bảo vệ hòa bình và an ninh toàn cầu nhiều năm qua. Tại Bắc Kinh, tôi đã có cuộc trao đổi quan trọng với Chủ tịch Tập Cận Bình, đồng thời thảo luận thẳng thắn, thực chất và mang tính xây dựng với người đồng cấp Tần Cương và nhà ngoại giao cấp cao Vương Nghị. Tôi đánh giá cao lòng hiếu khách của nước chủ nhà. Mỹ nhắc lại rằng chúng tôi hoan nghênh Trung Quốc đóng vai trò mang tính xây dựng cùng các quốc gia khác hướng tới nền hòa bình công bằng dựa trên nguyên tắc của Hiến chương Liên Hợp Quốc, ông Blinken nói. Ngoại trưởng Mỹ cũng khẳng định, trong khi đôi bên giải quyết khác biệt, Washington sẵn sàng hợp tác với Bắc Kinh trong các lĩnh vực mà hai nước có lợi ích chung, bao gồm khí hậu, ổn định kinh tế vĩ mô, y tế công cộng, an ninh lương thực và chống nạn buôn bán chất cấm. Ông Blinken cũng nói rằng, để tiếp tục đối thoại về những vấn đề trên và nhiều chủ đề quan trọng khác, Mỹ mong đợi sẽ có thêm nhiều chuyến thăm của quan chức cấp cao Hoa Kỳ tới Trung Quốc trong những ngày tới. Washington cũng hoan nghênh giới chức của Bắc Kinh đến thăm xứ cờ hoa. Mặt khác, vị ngoại trưởng khẳng định Mỹ không kìm kẹp Trung Quốc trong lĩnh vực kinh tế, không chủ trương tách rời mà chỉ muốn loại bỏ rủi ro và đa dạng hóa. Ông Blinken cũng kêu gọi Trung Quốc khôi phục kênh liên lạc giữa quân đội hai nước giữa lúc đôi bên liên tục xảy ra những sự cố trên không và trên biển gần đây. Sau cùng, Ngoại trưởng Mỹ kết luận, xét những mục tiêu Hoa Kỳ đặt ra cho chuyến thăm lần này, bao gồm thiết lập kênh liên lạc cởi mở, trực tiếp nêu vấn đề đáng quan tâm, tìm kiếm những lĩnh vực cùng hợp tác có lợi, thì Washington đã làm được tất cả. Tuy nhiên, rất khó đạt được tiến bộ và hai nước cần thêm thời gian. Một chuyến thăm, một cuộc trò chuyện là chưa đủ. Hoa Kỳ hy vọng đôi bên sẽ liên lạc và tương tác tốt hơn trong tương lai. Đối với vấn đề đảo Đài Loan, nút thắt lớn trong quan hệ Mỹ-Trung, Ngoại trưởng Antony Blinken cho biết hoàn toàn không ủng hộ Đài Loan độc lập khỏi Trung Quốc. Dù vậy, ông vẫn bày tỏ rất quan ngại trước những động thái nhạy cảm mà Bắc Kinh thực hiện trong thời gian gần đây. Fox News ngày 19 tháng 6 trích lời ông Blinken nhấn mạnh sự ủng hộ của Hoa Kỳ đối với chính sách một Trung Quốc và giới lãnh đạo xứ Cờ Hoa không chủ trương hoàng đảo này độc lập. Tuy nhiên, ông cũng khẳng định Mỹ phản đối bất kỳ hành động đơn phương nào nhằm thay đổi hiện trạng khu vực dù từ phía nào đi chăng nữa. Vị Ngoại trưởng đồng thời nhắc lại cam kết của Washington về đạo luật quan hệ Đài Loan với trọng tâm là Mỹ giúp hoàng đảo đảm bảo khả năng tự vệ. Trong một thông điệp gửi đến Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, Ngoại trưởng Blinken khẳng định căng thẳng ở eo biển Đài Loan không đơn thuần mang tính khu vực mà nó có nguy cơ gây ra khủng hoảng kinh tế toàn cầu. Ngoại trưởng Mỹ cho biết mỗi ngày có khoảng 50% lưu lượng container toàn cầu lưu thông qua eo biển Đài Loan. Bên cạnh đó, 70% sản phẩm bán dẫn trên thế giới được sản xuất ở hoang đảo. Do đó, một sự cố lớn nhỏ ở trong và xung quanh eo biển sẽ là thảm họa cho nền kinh tế và công nghiệp toàn cầu. Theo Fox News, bình luận của ông Blinken được đưa ra trong bối cảnh căng thẳng gia tăng giữa Mỹ-Trung do vấn đề Đài Loan. Tuần trước, lực lượng phòng vệ trên không của hòn đảo đã điều chiến đấu cơ theo dõi tiêm kích Trung Quốc sau khi một nhóm 10 máy bay từ đại lục vượt qua đường trung tuyến trên eo biển Đài Loan lần thứ hai trong vài ngày.
Cũng trong tháng này, Hoa Kỳ đã công bố video về cuộc chạm trán giữa một tàu hải quân Trung Quốc và một tàu khu trục Mỹ ở eo biển Đài Loan, cũng như một số vụ ám sát trên không giữa các máy bay chiến đấu hai nước ở Biển Đông. Từ trước đến nay, Trung Quốc luôn coi Đài Loan là một vùng lãnh thổ không thể tách rời và khẳng định sẽ làm mọi cách, bao gồm sử dụng vũ lực để thu hồi. Hoa Kỳ và nhiều nước hiện nay tuy không công nhận tính độc lập của hòn đảo nhưng vẫn duy trì quan hệ không chính thức cả về kinh tế lẫn quốc phòng. Trao đổi với các phóng viên, Ngoại trưởng Blinken khẳng định mối quan hệ giữa Trung Quốc và Hoa Kỳ đã có một bước tiến tích cực, hai nước đã hiểu nhau hơn và tìm được tiếng nói chung trong một số vấn đề. Ông Blinken còn cho biết, người đồng cấp Trung Quốc, Ngoại trưởng Tân Cương đã nhận lời thăm Hoa Kỳ vào thời điểm thích hợp trong tương lai. Liên quan căng thẳng ở khu vực Đông Á, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã kêu gọi Bắc Kinh sử dụng ảnh hưởng của mình, yêu cầu Triều Tiên chấm dứt các hành động khiêu khích vốn đang đẩy bán đảo Triều Tiên vào tình trạng căng thẳng. Thông điệp trên được ông Blinken đưa ra sau khi có những thông tin cho thấy Bình Nhưỡng sẽ sớm phóng một tên lửa không gian bất chấp vi phạm lệnh cấm của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Theo hãng thông tấn Yonhap, Ngoại trưởng Mỹ khẳng định Trung Quốc chính là quốc gia có vị trí độc nhất hiện nay trên thế giới, có khả năng thuyết phục Triều Tiên hành động có trách nhiệm. Trước viễn cảnh Bình Nhưỡng tiếp tục có những động thái nguy hiểm, ông Blinken khẳng định Mỹ và các nước đều nỗ lực tìm cách buộc Bình Nhưỡng quay trở lại bàn đàm phán nhằm thúc đẩy phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Bình luận của ông Blinken được đưa ra sau khi Bình Nhưỡng thất bại trong vụ phóng thiết bị mà nước này gọi là vệ tinh vào không gian. Tuy thừa nhận thất bại, nhưng Triều Tiên khẳng định sẽ sớm nối lại vụ phóng. Mặc dù Bình Nhưỡng khẳng định đây đơn thuần chỉ là một vệ tinh không gian, nhưng Mỹ và phương Tây lại cho rằng đó chỉ là vỏ bọc che đậy một vụ phóng tên lửa đạn đạo liên lục địa vốn bị cấm bởi Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Trong khi đó, bờ Tây khu vực Trung Đông tiếp tục nổi lửa. Quân đội và quan chức ngành y tế Israel cho biết, lực lượng biệt kích với sự hỗ trợ của máy bay trang bị vũ khí hạng nặng của nước này đã tiêu diệt 5 người Palestine và khiến 66 người bị thương. Sự việc xảy ra sau vụ đột kích ở bờ Tây, kéo theo cuộc đấu súng kéo dài hàng giờ giữa lực lượng này với các chiến binh vũ trang Palestine hôm 18 tháng 6. Reuters dẫn lời quân đội Israel cập nhật có 7 binh sĩ nước này bị thương khi tiến hành chiến dịch ở một thị trấn tại thành phố Jenin nhằm bắt giữ 2 người Palestine nghi là thủ phạm nhiều vụ tấn công. Ít nhất 2 trong số những người Palestine thiệt mạng trong cuộc giao tranh thuộc nhóm Hồi giáo vũ trang Jihad. Quân đội Israel đã phải đối mặt hỏa lực dày đặc và cơn mưa thiết bị nổ của các tay súng trong thị trấn. Video của Reuters cho thấy các vụ nổ và khói bốc lên từ các tòa nhà trong khi tiếng súng hạng nặng vang vọng khắp đường phố. Asta Abu Remeli, một quan chức của đảng Fatah thuộc Palestine cho biết, các chiến binh từ những thành phố lân cận Nablus và Tulkarem đã đến Jenin để hỗ trợ nhóm chiến binh địa phương. Ông chia sẻ, chúng tôi đã nói với lực lượng chiếm đóng rằng mọi hoạt động của họ đều sẽ thất bại, chúng tôi sẽ chiến thắng và đôi bên chỉ có thể đối thoại trên chiến trường. Thành phố Jenin được xem là trung tâm hành chính của nhà nước Palestine. Khi lực lượng Israel đột kích vào thành phố Jenin ở bờ Tây, một nhóm các nhà báo Palestine đã bị kẹt lại trên một mái nhà. Reuters ngày 19 tháng 6 đăng tải những hình ảnh của nhóm phóng viên khi họ phải trốn chạy dưới những làn đạn. Theo Reuters, một thành viên của nhóm đã bị đạn bắn vào thắt lưng. May mắn thay, tất cả thành viên của nhóm được dịch vụ xe cứu thương sơ tán sau đó. Được biết, trong cuộc đột kích vào thành phố Jenin, lực lượng biệt kích Israel được hỗ trợ bởi máy bay trực thăng, khiến cho 5 người Palestine thiệt mạng và làm bị thương 66 người khác. Ít nhất 2 trong số những người Palestine thiệt mạng trong cuộc đột kích thuộc nhóm Hồi giáo Jihad có vũ trang. Theo những người dân ở thành phố Jenin, một người Palestine đã bị bắt giữ sau cuộc đột kích của Israel. Về phía Israel, quân đội nước này cho biết có 7 binh sĩ bị bắn trong lúc thực hiện chiến dịch bắt giữ 2 người Palestine là nghi phạm trong các cuộc tấn công gần đây. Diễn biến đáng chú ý khác ở khu vực Trung Đông, sau gần 7 năm, lần đầu tiên người dân Yemen có thể đáp chuyến bay thẳng đến Ả Rập Saudi khi quan hệ ngoại giao căng thẳng giữa hai quốc gia dần hạ nhiệt. Hãng tin Al Jazeera ngày 18 tháng 6 cho hay. Theo Al Jazeera, chuyến bay của hãng Yemen Airways đã chở hơn 270 người từ thủ đô Sanaa đến thành phố Jeddah của Ả Rập Saudi. Khalid Al-Sayyaf, người đứng đầu sân bay Yemen cho biết, chuyến bay này là một trong 5 chuyến bay sẽ chở các hành khách đến Ả Rập Saudi để chuẩn bị cho cuộc hành hương đến thành phố Mecca, địa điểm linh thiêng nhất của các tín đồ Hồi giáo. Được biết, vào năm 2015, một liên minh quân sự do phiến quân Houthi liên kết với Iran đã loại bỏ chính phủ Yemen khỏi thủ đô Sanaa. Đến tháng 8 năm 2016, một liên minh quân sự do Ả Rập Saudi dẫn đầu đã đóng cửa sân bay Sanaa như một phần của cuộc phong tỏa đường không và đường biển đối với các khu vực do lực lượng Houthi kiểm soát ở Yemen.
giữa tháng 4 năm nay, một phái đoàn của Ả Rập Saudi đã tiến hành đàm phán với lực lượng Houthi để đạt được một thỏa thuận ngừng bắn vĩnh viễn. Động thái này diễn ra sau khi Ả Rập Saudi và Iran khôi phục quan hệ ngoại giao trong những tháng gần đây, với cuộc gặp mới nhất giữa Bộ trưởng Ngoại giao hai nước tại Tehran trong ngày 17 tháng 6. Trong tháng 4, chính quyền Riyadh cũng tạo điều kiện thuận lợi cho một cuộc trao đổi tù nhân giữa quân nổi dậy Yemen và lực lượng chính phủ, giúp giải thoát hơn 800 người bị giam giữ, đồng thời làm tăng thêm hy vọng chấm dứt cuộc xung đột kéo dài. Được biết, xung đột ở Yemen được xem là cuộc chiến ủy nhiệm giữa Ả Rập Saudi và Iran, khiến hàng chục nghìn người thiệt mạng và được cho là một trong những cuộc khủng hoảng nhân đạo tồi tệ nhất thế giới. Chuyển sang khu vực châu Âu, công ty Intel cho biết sẽ đầu tư hơn 30 tỷ euro vào Đức như một phần trong nỗ lực mở rộng thị trường. Đây là một thỏa thuận quan trọng đối với tham vọng tạo ra một trung tâm chip tầm vóc toàn cầu của Thủ tướng Đức Olaf Scholz. Theo kế hoạch, Intel sẽ xây dựng 2 cơ sở sản xuất chất bán dẫn và nhận được khoản trợ cấp có giá trị 10 tỷ euro từ chính phủ Đức. Reuters ngày 19 tháng 6 dẫn lời giám đốc điều hành Intel Pat Gelsinger cho biết ông rất biết ơn chính phủ Đức và bang địa phương Sachsen-Anhalt, nơi công ty có kế hoạch xây dựng một nhà máy. Dự án này sẽ góp phần hoàn thiện tầm vóc hàng đầu của ngành công nghiệp bán dẫn tại Đức và khu vực châu Âu. Được biết, với sự lãnh đạo của giám đốc Gelsinger, Intel đã đầu tư hàng tỷ đô la vào việc xây dựng các nhà máy trên khắp 3 châu lục nhằm khôi phục vị thế thống trị trong lĩnh vực sản xuất chip và cạnh tranh tốt hơn với các đối thủ AMD, Nvidia và Samsung. Thỏa thuận ở Đức sẽ là khoản đầu tư lớn thứ 3 của Intel trong 4 ngày, sau nhà máy chip trị giá 4,6 tỷ đô la ở Ba Lan và một nhà máy trị giá 25 tỷ đô la ở Israel. Và lúc này, cả Hoa Kỳ và châu Âu đang cố gắng thu hút các công ty công nghiệp lớn thông qua sự kết hợp giữa trợ cấp của nhà nước và quy định luật pháp thuận lợi, khiến Berlin lo ngại sẽ mất đi sức hút của một địa điểm đầu tư hấp dẫn. Do đó, chính phủ Đức đã thay đổi chính sách với hàng tỷ euro trợ cấp để thu hút các công ty công nghệ, trong bối cảnh ngày càng có nhiều tín hiệu báo động về sự mong manh của chuỗi cung ứng và sự phụ thuộc quá mức vào Hàn Quốc và Đài Loan đối với sản phẩm chip. Hiện tại, Berlin đang thảo luận với công ty TSMC của Đài Loan và công ty sản xuất pin xe điện Northvolt của Thụy Điển về việc thiết lập chuỗi sản xuất tại Đức. Ngoài ra, Đức cũng đang thuyết phục Tesla hợp tác để xây dựng nhà máy đầu tư ở khu vực châu Âu. Thông tin đáng chú ý khác trên thị trường tài chính, tập đoàn Berkshire Hathaway của tỷ phú Warren Buffett vừa tăng vốn đầu tư vào 5 công ty thương mại lớn nhất Nhật Bản, có khả năng tạo thêm động lực để chỉ số chứng khoán quốc gia này chạm đỉnh cao nhiều năm. Kênh CNN ngày 19 tháng 6 đưa tin tỷ lệ sở hữu của tập đoàn Berkshire Hathaway tại 5 công ty Itochu, Marubeni, Mitsubishi Corp, Mitsui và Sumitomo đã đạt mức trung bình hơn 8,5%. Trước đó, tính đến ngày 12 tháng 6, tỷ lệ sở hữu trung bình của tập đoàn Berkshire Hathaway tại 5 công ty ở mức 8%. Được biết, tập đoàn công bố các giao dịch đầu tiên tại Nhật Bản vào năm 2020 với kế hoạch nắm giữ lâu dài và tăng tỷ lệ sở hữu lên 9,9%. Thời gian qua, các khoản đầu tư của tỷ phú Warren Buffett và sự lạc quan của ông về triển vọng của Nhật Bản đã thu hút nhiều sự chú ý. Bên cạnh đó, các điều kiện kinh tế được cải thiện và những thay đổi trong phương thức quản trị theo hướng thân thiện với cổ đông đã giúp củng cố đà phục hồi của chỉ số Nikkei. Thị trường chứng khoán Nhật Bản đóng cửa phiên giao dịch thứ 6 tuần trước với mức giảm hơn 1%, nhưng 10 tuần tăng liên tiếp đã giúp chỉ số Nikkei tăng 28% trong năm nay. Terry Chanana, chiến lược gia thị trường tại công ty môi giới Saxo Market ở Singapore cho biết, những cơn gió thuận chiều lại được tiếp sức, mặc dù đã xuất hiện thông tin bên lề Berkshire Hathaway sẽ nâng tỷ lệ sở hữu cổ phần, nhưng thông báo này sẽ đến sớm hơn dự kiến và có thể sẽ góp phần gia tăng tâm lý lạc quan trên thị trường chứng khoán. Berkshire Hathaway cho biết khoản vốn ở Nhật Bản là số tiền lớn nhất của tập đoàn đầu tư vào các công ty đại chúng bên ngoài Hoa Kỳ. Được biết đến với cái tên Sogo Sosa, các công ty thương mại mà tập đoàn sở hữu kinh doanh nhiều loại nguyên liệu và thực phẩm, thường đóng vai trò trung gian và hỗ trợ hậu cần. Tính trong năm nay, các cổ phiếu mà Berkshire Hathaway sở hữu đều tăng hơn 30%, trong đó cổ phiếu công ty Marubeni tăng đến 62%. Đặc biệt, giá cổ phiếu công ty Marubeni đã tăng gấp 3 lần nếu tính từ năm 2020. Trong khi đó, tại Canada, khói cháy rừng đang gây cản trở nghiêm trọng cho ngành du lịch và lâm nghiệp của thành phố Port Alberni, nơi cách đám cháy chỉ 20 km. Theo CCTV, một quan chức địa phương cho biết, quốc lộ số 4 ở phía đông thành phố sẽ tiếp tục đóng cửa trong ít nhất một tuần nữa. Tài xế taxi tên Mike chia sẻ với đài CCTV rằng, việc phong tỏa đường cao tốc đã ảnh hưởng đáng kể đến ngành lâm nghiệp và du lịch, dẫn đến ít du khách hơn.
Thông thường có 2 đến 3 triệu khách du lịch mỗi năm và với đám cháy này, thật khó để họ thoải mái đến đây. Tôi hy vọng tình hình sẽ sớm được kiểm soát, người tài xế bày tỏ. Cháy rừng cũng khiến một số công ty lâm nghiệp phải tạm dừng hoạt động trên đảo Vancouver. Cho đến nay, ít nhất 4,3 triệu hecta rừng ở Canada đã bị cháy, gấp khoảng 15 lần mức trung bình hàng năm. Theo số liệu tổng hợp một thập kỷ qua, mặc dù cháy rừng ở một số khu vực đã được kiểm soát hiệu quả hoặc thậm chí được dập tắt, nhưng vẫn sẽ mất thời gian để khôi phục hoạt động sản xuất bình thường. Trong khi đó, công nhân tại một số cộng đồng lâm nghiệp đã được sơ tán. Với tỷ lệ 9%, Canada có diện tích rừng lớn thứ 3 thế giới và là quốc gia sản xuất gỗ xẻ mềm, giữ vị trí thứ 2 toàn cầu. Trên lĩnh vực công nghệ, để giúp giải quyết vấn đề mang vác nặng khi lao động, các nhà khoa học từ Viện Công nghệ Ý IIT đang phát triển một robot hình người mới có thể thay con người mang vác trọng lượng nặng để tránh cho lực lượng lao động không phải tốn sức và bị chấn thương. Theo Reuters, thử thách đối với các nhà khoa học là làm sao để tạo nên robot thao tác linh hoạt và không cản trở công việc ở các môi trường như nhà máy. Viện Công nghệ Ý hy vọng robot mà họ đang phát triển sẽ trở thành một người bạn đồng hành hoàn hảo trong tương lai, làm được mọi công việc nặng nhọc, nguy hiểm của người lao động chân tay. Được gọi là ErgoCuff, robot này cao 1,5 mét và nặng khoảng 56 kg. Mặc dù có kích thước nhỏ, nhưng các nhà phát triển cho biết robot đủ mạnh mẽ và chắc chắn để đảm nhận các nhiệm vụ mang vác nặng nhọc. Giám đốc khoa học Joshua Matar của Viện IIT nói với Reuters rằng robot có hình dạng giống như người để làm tăng tính thân thiện và thoải mái. Chúng tôi đang lên kế hoạch tạo nên những cỗ máy mạnh mẽ, năng động hơn, sử dụng động cơ tối ưu hơn. Bởi vì chúng ta thực sự cần robot làm thay một số công việc khó khăn và tiềm ẩn nguy hiểm. Một robot ErgoCuff gần đây đã tham gia sự kiện trưng bày ở thành phố London của Ý. Nó có thể được vận hành cách xa hàng nghìn dặm bởi nhà khoa học ngồi tại phòng thí nghiệm IIT ở thành phố Juno của Ý. Nhóm nghiên cứu hình dung người lao động trong tương lai có thể đeo thiết bị thực tế ảo và găng tay công nghệ để điều khiển robot thực hiện những nhiệm vụ nặng nhọc. Được biết, dự án robot là sự hợp tác giữa Viện IIT và Viện Bảo hiểm Quốc gia Ý về tai nạn lao động nhằm mục đích bảo vệ người lao động khỏi thương tích và các bệnh nghề nghiệp. Chương trình thời sự quốc tế của chúng tôi đến đây xin được phép khép lại. Chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình sau.